Bản quyền của trung tâm không gian mạng Viettel. Cô gái đã thử chạm tay lên nút đèn đáng nghi này và thấy nó vẫn còn ấm. Cô đã bị sốc nặng khi khám phá ra sự thật. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo truyền thông địa phương đưa tin, sự việc xảy ra hôm 15 tháng 6 vừa qua tại một cửa hàng quần áo ở thành phố Thâm Quyến, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Viettel. Khi đó, cô Hồng đã đi mua đồ và khi chọn được 5 bộ quần áo ưng ý, cô đã vào phòng thử đồ để mặc thử. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Sau khi đã thay được 2 bộ quần áo, cô Hồng bất ngờ phát hiện một vật thể là đáng ngờ. Đó là một nút màu đen dính trên chiếc gương trong phòng thử đồ. Cảm thấy đáng nghi, cô Hồng đã thử chạm vào nút đen này thì thấy nó vẫn còn ấm và được dính chặt vào tường bằng kẹo cao su. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Cô Hồng phát hiện camera giấu kín trong phòng thử đồ. Vì tò mò và nghi ngờ, cô Hồng đã quyết định gỡ nút đen này ra khỏi miếng kẹo cao su. Lúc này, cô mới tá hỏa nhận ra đó là một chiếc camera loại nhỏ vẫn còn đang gắn với dây bên trong tường. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Sợ hãi và tức giận, cô Hồng ngay lập tức thông báo cho người giám sát cửa hàng để họ gỡ thiết bị camera phía sau chiếc gương. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Bên trong thiết bị này cũng có một chiếc thẻ nhớ loại nhỏ. Người giám sát cửa hàng quần áo này cho biết họ chưa từng gặp phải trường hợp như thế này trong suốt 4 năm kể từ lúc mở cửa hàng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. Người này cũng nói thêm rằng thiết bị camera trên không thuộc về bất cứ nhân viên nào nên họ nghi ngờ có thể kẻ xấu đã lẻn vào phòng thử đồ để lắp chiếc camera nhằm mục đích ghi lại những hình ảnh nhạy cảm của khách hàng. Cửa hàng nơi xảy ra vụ việc. Cửa hàng này cũng đã kiểm tra 9 phòng thử đồ khác nhưng không có bất cứ phòng nào bị lắp camera. Theo dõi giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Hiện người giám sát cửa hàng vẫn chưa đưa ra phát ngôn chính xác cho vụ việc. Chia sẻ với truyền thông, cô Hồng bày tỏ sự lo lắng không biết những hình ảnh nhạy cảm của mình có bị rò rỉ hay không và không biết đã có bao nhiêu nạn nhân trước khi cô phát hiện ra. Cảnh sát thành phố Thâm Quyến hiện đang tiến hành điều tra sự việc. Theo Khánh Hằng, dịch từ Asia Vân, khám phá. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel.